năm 2020, gốc Việt sẽ chiếu cho về cái cuộc tranh luận giữa Phó Tổng thống Joe Biden và Tổng thống bên này sẽ đặt những câu hỏi cho Tổng thống Trump và Phó Tổng thống Joe Biden. Còn 3 phút nữa là Tổng thống và Phó Tổng thống cùng Phó Tổng thống Joe Biden sẽ ra. Guidelines that when the candidates are talking, please hold any applause or any other reactions, except of course when they walk out. Make sure you cheer and loud and applause so that everyone can hear you. Thank you for having me. This is really the honor of a lifetime. I am going to sit down and just get organized and get settled, and the show will start very soon. Thank you for being here. Yeah, I will watch it. Còn 1 phút nữa thì Tổng thống Donald Trump và Phó Tổng thống Joe Biden sẽ ra để có cuộc tranh luận vào lúc 9 giờ tối tại giờ miền Đông của nước Mỹ, hay còn gọi là Eastern Time, và 6 giờ PM của giờ Eastern Time và giờ California. Bốc Việt nghe Bốc Việt dịch ra được tí nào hay tí đó, ok. Tại vì có nhiều lúc họ nói rất là nhanh, mình không có thời gian dịch đỡ mình nghe, đỡ rồi mình dịch tiếp. Nhưng mà Bốc Việt dịch tóm gọn những cái gì họ cái ý kiến họ muốn nói trong một cái câu đáp trả. Mom, watch America. Are you want to? Yeah, I do. And come here. Yeah. Daddy sẽ xuống đây con, bữa nay Daddy watch này mà. Con ngồi watch America đi, Daddy watch này.
Good evening from Belmont University in Nashville, Tennessee. Chào tất cả mọi người I'm Christy Welker of từ NBC News, từ and I welcome you to the từ final 2020 presidential debate từ between trường đại học President ở Donald J. ở Trump Belmont and former Vice University. President Joe Biden. Tôi chào tất cả mọi Tonight's người. debate is sponsored by the Commission on Presidential Debates. It is conducted under health and safety protocols designed by the Commission's Health Security Advisor. The audience here in the hall has promised to remain silent. No cheers, boos, or other interruptions, except right now, as we welcome to the stage former Vice President Joe Biden and President Donald J. Trump. Cái này là để introduction, để giới thiệu ông Phó Tổng thống Joe Biden và Tổng thống ra. And I do want to say a very good evening to both Tôi of muốn you. This debate will cover six tôi muốn major đưa một cái lời chân topics, thành cảm ơn tất cả mọi người. Chúc mọi người một đêm tối. Mỗi candidate có 2 phút trả lời câu hỏi, không có bị ngăn chặn. Sau khi hai người trả lời một câu hỏi 2 phút thì sau đó hai cái mic của hai người sẽ được mở lên, lúc đó hai người sẽ tranh luận. Chuẩn bị chưa? The country is heading into a dangerous new phase. More than 40,000 Americans are in the hospital tonight with COVID, including record numbers here in Tennessee. And since the two of you last shared a stage, 16,000 Americans have died from COVID. So please be specific. How would you lead the country? Bạn nói rằng ngay bây giờ cái nước Mỹ đang trong cái tình trạng khẩn cấp. Ngay bây giờ có 40.000 Mỹ đang ở trong bệnh viện, 16 người bị chết. Và ông sẽ làm như thế nào? Ông Donald Trump nói ông sẽ đóng cái nền kinh tế bự nhất của Mỹ, cứu khoảng 2 triệu người ở Mỹ. Cái này là cái bệnh dịch tất cả mọi thế giới chứ không phải riêng nước Mỹ. Cái phần trăm chết ở nước Mỹ hạ thấp xuống rất nhiều và thấp hơn tất cả những nước trên thế giới. Có những cái tiểu bang cái con số tăng cao lên, nhưng chúng ta sẽ có cách ngăn chặn nó. Về những cái chỗ mà nó nổi lên như vậy thì sau một thời gian nó sẽ biến mất. Tôi có một cái chiến dịch gọi là Operation Warp Speed. Cái chiến dịch đó là làm cho cái vaccine ở Mỹ. Tôi cái bệnh đó tôi ở trong bệnh viện. Chỉ 3 ngày họ cho tôi một cái loại thuốc mà tôi uống sau 3 ngày đó tôi sẽ khỏe lại. Trong thời gian ngắn tôi trở lại rất bình thường. Ngay bây giờ tôi không có bệnh lây bệnh, có thể 4 tháng hay là forever, tôi không biết được. Cái này là cái vấn đề toàn thế giới chứ không phải chỉ nước Mỹ. Nhưng tôi rất khâm phục những cái người làm việc ở Mỹ. Họ làm từ tất cả mọi việc, từ máy trợ thở, thuốc và vân vân.
và cái dịch bệnh này sẽ biến mất, và ngay bây giờ là nó ngay chỗ cái cuối cùng để cho nước Mỹ đánh bại con virus này. 220,000 Americans dead. You hear nothing else I say tonight. Ông Joe Biden cũng còn gọi, ông nói rằng 210.000 người Mỹ chết. In fact, not saying I take no responsibility initially. Anyone who's responsible for that many deaths should not remain as president of the United States. Tôi không có cái nhiệm vụ, nhưng mà ai mà đỡ cho người Mỹ chết thì không có xứng đáng là người tổng thống của Mỹ. Cả 170.000 ca bệnh ở Mỹ. Ông ta nói rằng những nước kia nó có cái ca bệnh càng ngày càng thấp, nhưng Mỹ thì càng ngày càng cao. Ông nói là gì? Qua cái mặt nạ có thể cứu cả 100.000 người. What I would do is make sure we have everyone encouraged to wear a mask all the time. I would make sure we move in the direction of rapid testing, investing in rapid testing. I would make sure that we set up national standards as to how to open up schools and open up businesses so they can. Ông cho Biden nói xạo, mình không có muốn dịch luôn. Anyway, ông nói là gì? Ông khuyến khích mọi người wear cái mask và để cho mở cửa trường lại học. Said for the first time ever that the way this president has responded to this crisis has been absolutely tragic. And so, folks, I will take care of this. I will end this. I will make sure we have a plan. President Trump, I'd like to follow up with you in your comments. You talked about taking a therapeutic. I assume you're referencing Regeneron. You also said a vaccine will be coming. Tôi muốn hỏi Tổng thống Trump, nghe nói là ông có một cái chiến dịch giống như là cái chữa bệnh, giống như là cái thuốc Regeneron. Tôi muốn hỏi ông cái điều này. And it will be distributed very quickly. Can you tell us which company? Johnson & Johnson is doing very well. Moderna is doing very well. Pfizer is doing very well. Ngay bây giờ thì cái vaccine sẽ gần ra rồi. Một vài tuần nữa sẽ ra. Nó sẽ có cái ngàn triệu cái vaccine để cho người dân Mỹ. Đó là giống như cái hãng Johnson & Johnson và những cái hãng làm thuốc vaccine. And even then, they say the country will be wearing masks and distancing into 2022. Is your timeline realistic? No, I think my timeline is going to be more accurate. I don't know that they're counting on the military the way I do, but we have our generals lined up. One in particular. Bà nói rằng những cái thời gian mà Tổng thống Trump nói là có thể distribute, tức là vận chuyển thuốc tới người dân, có đúng hay không? Thì Tổng thống Trump nói rất là đúng, tại vì cái quân đội đang chuẩn bị sẵn sàng để đưa thuốc đến cho người dân Mỹ. If it was approved by the government, what steps would you take to give Americans confidence in a vaccine if it were approved? Make sure it's totally transparent. Have the scientists for. Bà hỏi ông Joe Biden làm thế nào để cho người dân Mỹ có thể tin tưởng vào cái vaccine? Thì ông Joe Biden nói thì phải minh bạch. This is going to end by Easter last time. This is the same fellow who told you that don't worry, we're going to end this by the summer. We're about to go into a dark winter, and he has no clear plan, and there's no prospect that there's going to be a vaccine available for the majority of the American people before the middle of next year. Ông nói rằng Tổng thống Trump không có cái chương trình để làm ra những cái điều này. Mình đang tới mùa winter rồi, nhưng mà Tổng thống Trump không có cái vấn đề. Tổng thống Trump nói là cái cơn bệnh này tới nước Mỹ, ông Tổng thống đóng cái cửa bệnh lại rất là sớm. Và hey, someone, I can do it for you. Like this? This kind of 700,000 people would be dead right now. But it was a far less. And I will not pop this. Ông nói rằng con làm đi. Ông nói rằng ông đóng cửa ở Trung Quốc, ông đóng cửa ở Europe. Nếu mà ông không có đóng cửa thì cũng có triệu người chết.
It was horrible. We didn't know what we were doing. Ông nói rằng khi mà cái thời của ông Joe Biden, khi mà ở Mỹ có cái cơn bệnh dịch heo thì ông phó tổng thống Joe Biden không có biết làm gì cả. Ông trợ lý của Joe Biden nói là thời đó họ không có biết cách gì làm cả. Your response. My response is he is xenophobic, not because he shut down access from China. And he did it late after 40 countries had already done that. In addition to that, what he did, he made sure that we had 44 people that were in there in China trying to get to Wuhan to determine what exactly the source was. What did the president say in January? He said, no, he said, he's being transparent. The president of China is being transparent. We owe him a debt of gratitude. We have to thank him. And then what happened? Tôi nói tôi có chửi ông Trump nhưng mà tôi không phải chửi ông Trump là cái tánh của ông Trump, nhưng chửi ông Trump tại vì ông Trump không có lo cho người dân Mỹ. Nó không có làm gì cả, nó không có cho người vô Trung Quốc để tìm hiểu cái vấn đề này. Nhưng mà quý vị biết là khi mà Trung Quốc không có cho những người bác sĩ hay scientist của Mỹ vào Trung Quốc. President Trump, your reaction? Say over soon. I say we're learning to live with it. We have no choice. We can't lock ourselves. Chúng ta có cái cơn dịch bệnh này, chúng ta phải học hỏi và sống với nó. Chúng ta không thể đóng cái nước Mỹ lại, rồi người dân không có công việc làm, rồi người dân sẽ bị stress và có những cái bệnh khác nó xảy ra. Tôi thích, nếu mà tôi thích, tôi ngủ ở dưới, tôi đóng cửa lại, tôi ở dưới cái basement mà tôi không ra ngoài, nhưng mà tôi không thể làm gì được. Tôi phải đi ra ngoài, tôi phải có những cuộc họp, tôi phải gặp những gia đình, tôi phải gặp những người lính. Nó rất là bê bối nếu mà tôi hủy diệt hết tất cả những cái cuộc họp và chỉ ở trong nhà, không có đi ra ngoài để làm việc. Giờ tôi mới biết là khoảng 99.9% là mỗi người có bệnh này, không có chết. Chúng ta không thể đóng cái nước của chúng ta được, tại vì cái sản xuất mà bệnh người ta chết rất là thấp. Vice President Biden, I want to talk broadly about strategy, though. Phó tổng thống, tôi muốn hỏi ông về cái chiến lược. He says that we're learning to live with it. People are learning to die with it. You folks home will have an empty chair at the kitchen table this morning. Nó nói là mình phải học hỏi để sống với nó. Ông Joe Biden nói là mình phải học hỏi để chết với nó thì có. Người ta ở nhà không có không có cơm ăn. Because he's never said, he said it's dangerous. When's the last time? Is it really dangerous still? Are we dangerous? You tell the people it's dangerous. What do they do about the danger? Nó nói là cái này là nguy hiểm, nhưng mà nó không có làm gì hết. I take full responsibility. It's not my fault that he came here. It's China's fault. And you know what? It's not. Tôi lấy trách nhiệm hoàn toàn, nhưng mà cái trách nhiệm đó không phải là tôi cầm con vi khuẩn này tới, cái con vi khuẩn này tới từ Trung Quốc, chứ không phải tôi. Con vi khuẩn này nó đi tất cả mọi nơi. Cái vấn đề đi khi mà con vi khuẩn này tới, tổng thống nói là đừng có lo ngại lắm, Con mới đóng cửa lại nha. Close the door right there. Ok, đủ rồi. But still more. Ok. Con có nhớ không, khi mà tôi đóng cái cửa nước Mỹ lại thì Joe Biden nó là người nói tôi không có được đóng cửa lại. Khi tôi đóng, này là một cái vấn đề, này là cái vấn đề thật là bad, này là phân biệt chủng tộc. Nó không có làm như vậy cho mày nói một đường, mày nói một nẻo. All right, I want to talk about both of your different strategies to handle. He thought I shouldn't have closed the border. Well, That's obvious. Do you want to respond to that quickly, Vice President? No. Okay. Let's talk about your different strategies for dealing with this. Mr. President, you suggested that some quickly shut down recommended. Why do you say that Americans were fearful that the Đủ rồi, massive okay. shutdown You have fun. would harm the economy, Because too higher much. rates of hunger, depression,
Domestic and substance abuse outweighs the risk of exposure to drugs. I What just I would won't say know is it. I'm going to shut down the virus, not the country. It's his ineptitude to Ờ, create the virus. cái câu hỏi của người ta là cô bạn nói rằng đóng cửa cái nước Mỹ nó sẽ gây hại hơn là cái con vi khuẩn này, có đúng hay không? Why they're concerned. Those other concerns are real. That's why he should have been, instead of in a sand trap in his golf course, he should have been negotiating with Nancy Pelosi and the rest of the Democrats and Republicans what to do about taxpayer passing $1 to make sure people have Cho một cái này last one nha, Okay. last one nha, xong cô cầm chơi nha. Ok, cầm lên. Last one kìa. standard. The standard is if you have reproduction that's above more social distancing. Ok, con cầm lên chơi mấy mày đi. Ok, cầm lên nó chơi đi. Đủ rồi. Đóng cửa lại nha. Đúng đấy. But when you do open, give the people the capacity to be able to open and have the capacity to do it safely. For example, No, không có don't mình save for tomorrow. Someone, if you do it tomorrow, you don't have more to play. They need to deal with smaller Oh, yeah. classes, more teachers, more Yeah. pods. Chơi 4 cái đi. He refused to support that. Have a one more last one. Xong thôi. Let's talk about schools. President I Trump, can you think we have to respond if I might. please, and then I have a follow-up. Thank you, and I appreciate it. All the answers- These Democrat governors, Cuomo in New York, you look at what's going on in California, you look at Pennsylvania, North Carolina, Democrats all, they're shut down Dad, so I will tight let mommy and do it. they're dying. Now it's mommy's turn. And he supports all these people. All he talks about is Có shutdown. nhớ không? We're not gonna shut down. Những cái tiểu bang và thành phố của đảng Dân Chủ họ đóng cửa thật là chắc thì người ở đó chết rất là nhiều, nhưng mà ông Joe Biden cũng ủng hộ mấy người thị trường và thống đốc của những cái tiểu bang đó. Let me follow up with you, President Trump. You've demanded schools open in person and insist they can do it safely. But just yesterday, Boston became the latest city to move its public school system entirely online after a coronavirus spike. What is your message to parents who worry that sending their children to school will endanger not only the Ông nói là ông ủng hộ mở trường lại, nhưng mà ngày hôm qua có một cái trường nó dạy lớp học trên online hoàn tất. Nhưng tôi nói là gì? Cái kháng thể của tuổi trẻ nó rất là mạnh, cho nên chỉ có 0.01% là nguy hiểm thôi. Mình không thể đóng cái nước lại được. Nếu mình đóng cái nước lại, nó sẽ không thành là cái nước, thì nó sẽ gây những cái hậu quả khác, giống như là xì ke mê tí, vợ đánh chồng, những cái stress khác và vân vân. Joe Biden muốn đóng hoàn toàn cái nước Mỹ. Vice President Biden, your Simply response. not true. We ought to be able to walk and chew gum at the same time. We ought to be able to safely open. Không phải là như vậy. Tôi vừa mở và tôi vừa open cũng được. Have social distancing within the business. You need to have, if you have a restaurant, you need to have plexiglass dividers so people cannot infect one another. You need to be in a position where you can take testing rapidly and know whether a person is in fact infected. You need to be able to trace. You need to be able to provide all the resources that are needed to do this. And that is not inconsistent with saying that what we're going to make sure that we open safely. And by the way, all you teachers out there, not that many of you are going to die, so don't worry about it. Come on. President Trump, let me follow up with you quickly. By the way, I will say this. If you go and look at what's happened to New York, Tôi muốn nói cho anh biết, nếu mày lên New York thì mày thấy ở New York là một cái thành phố chết. Này là những cái trung tâm thương mại, bây giờ mày đóng lại hết. Bây giờ giống như là một cái thành phố chết, không có ai làm, không có ai hết. Cái này là những cái thương mại mà không thể làm được với người ta vậy được. Người ta sẽ thì nó sẽ không là một cái thành phố nữa. Tất cả mọi người, đa số mọi người bỏ New York đi. Blue states and red states. They're all the United States. And look at the states that are having such a spike in coronavirus. Tôi thì không có nói cái tiểu bang này là của bang Dân Chủ hay Cộng hòa. Mình phải nhìn vào những cái tiểu bang nào nó có những cái số người mà bị spike, tức là bị vi khuẩn nhiều, thì phải wear cái mask.
already been passed to do that. It's been out there since the beginning of the summer, and nothing's happened. President, New York has lost more than 40,000. Biết không, 11,000 chỉ New York không để chết khoảng 40.000 người rồi. Take a look at what's happening Nhìn in Pennsylvania. ở Pennsylvania, Take a look at what's happening with your friend in Michigan, where her nhìn ở tiểu bang it's been like a prison. Michigan, It was just nhìn ở tiểu bang Pennsylvania. Take a look at North Carolina. Take a look at North Carolina, tức là nhìn ở tiểu bang North Carolina. Để They're đóng getting killed financially. We can't let that happen. để họ bị We have to open up. And we thất bại về tài chính rất là nhiều khi họ đóng cửa những cái tiểu bang này. Mình phải bảo vệ người già, tại vì người già có cái ảnh hưởng về cái bệnh này rất là nhiều, nhưng mà mình phải bảo vệ kinh tế của cái tiểu bang và cái nước nữa. Before we move on to our next section, President Trump, this week you called Dr. Anthony Fauci, the nation's best-known infectious disease expert, quote, a disaster. You described him and other medical experts as, quote, idiots. If you're not listening to them, who are you listening to to fight this? I'm listening to all of them, including Tôi muốn hỏi là một câu. Tuần vừa rồi ông nói Dr. Fauci là thất bại. I did say, Và as you know, this is not going to be a problem. nhưng I think he's a Democrat, but that's okay. He said this is nhưng not mình going to biết be a problem. là ông We are not Dr. Fauci ông nói là cái này là không có vấn đề, cái này là không có sao cả. Anthony Fauci said, and others, Tôi biết ông Anthony Fauci là đại chủ, nhưng đối với tôi không là vấn đề. nobody knew what this thing was. Nobody knew where it Nước was Mỹ from. thời bấy giờ không có ai biết cái dịch bệnh này là như thế nào. Dr. Fauci là người đầu tiên nói người dân Mỹ không cần wear mask. This is no problem. This is going to go away soon. Cái này là không thành vấn đề, nó sẽ biến đi. Ông Dr. Fauci là nói như thế. And your response quickly, Chứ không phải and then tôi. we'll move on to the next section. My response is that think about what the president knew in January and tell the American. Tôi muốn đáp là khi mà tháng 2 ông tổng thống đã biết gì rồi, nhưng mà tổng thống không nói với người dân Mỹ. Much worse than the flu. Cái này là nguy hiểm hơn là bệnh cảm bình thường. Recorded that in fact he knew how dangerous it was, but he didn't want to tell us. He didn't want to tell us because he didn't want Ông us ta to biết là panic. cái bệnh này nguy hiểm, nhưng mà ông ta không nói người dân Mỹ, tại vì sợ người dân Mỹ Guess what? nổi loạn. In the meantime, we found out in the New York Times the other day that in fact Trong thời gian đó, went to Wall Street and said this is a really dangerous thing. mình biết cái tờ New York Times nó nói cái bệnh này là rất là nguy hiểm. Administration, but from some of the brokers said sell short because we got to get moving. It's a dangerous problem. Well, this is I'm going to give you 30 seconds to respond, and then we're The going Wall to Street move one, on. I don't know. Somebody went to Wall Street. You're the one that takes all the money from Wall Street. I don't Mày nói chuyện Wall Street, nhưng mà thật sự mày là người lấy tiền từ Wall Street. Every time you raise money, deals are made. Mỗi lần mà mày có những cái giao dịch thì mày lấy tiền từ những cái công ty từ New York chứ không phải tao. Mày nói tao là bảo vệ những cái công ty ở New York, nhưng không phải điều đó. I would blow away every record, but I don't want to do that because it puts me in a bad position. And then you bring up Wall Street. Mày biết không, thật sự nếu mà tao mà muốn mà dùng tiền những cái công ty đó, tao là một người làm rất là giỏi, nhưng mà tao không làm đó, tại vì cái điều đó không đúng. Mày nói về những cái Wall Street, mày là một người lợi dụng Wall Street để lấy tiền, chứ không phải tao. Mày biết không, khi mà tao ứng cử với bà Hillary Clinton, tao đánh bại bà Hillary Clinton với một phần số tiền nhỏ của bà ta. And I do want to start with the security of our elections and some breaking news. Hôm nay tôi muốn hỏi một câu hỏi tiếp Just last là night, cái an ninh của intelligence cái cuộc bầu cử năm 2020. Russia and Iran are Nghe working nói, to influence this election. Nga và nước Iran đang làm việc để ảnh hưởng cái cuộc bầu cử năm 2020. This question goes to you, Mr. Vice President. What would you do to put an end to this threat? You have 2 minutes uninterrupted. Câu hỏi là Phó Tổng thống, ông làm gì để chấm dứt cái tình trạng mà nước Iran và nước Nga ảnh hưởng vào bầu cử của Mỹ? Tôi muốn nhấn mạnh những nước nào mà phá hoại cái cuộc bầu cử ở Mỹ sẽ trả một cái giá. Tôi không nói về cái cuộc ứng cử vừa rồi, nhưng mà cuộc ứng cử bên này Nga và Iran để tìm cách ảnh hưởng cái cuộc election của Mỹ, họ sẽ trả một cái giá. Này là cái nước Mỹ có chủ quyền của nước Mỹ. Nhưng tôi không thấy ông tổng thống nói cái chuyện gì về ông tổng thống Vladimir Putin của Nga.
tại sao ông nói nhiều về Iran? Tại vì ông không có cái vấn đề về nước Iran, nhưng mà tôi nghĩ tổng thống không nói với nước Nga là tại vì ông có những cái vấn đề gì với tổng thống Russia. His buddy Rudy Giuliani, he's being used as a Russian pawn. Cái người bạn thân của tổng thống là Rudy Giuliani đã làm con chốt thí trong cái chiến dịch của Nga. Tôi không biết tại sao mà ông tổng thống này không có khả năng hay là không có muốn đứng chống đối với tổng thống Putin của nước Nga. Tôi không biết là sao, nhưng mà có ý nghĩa phải hỏi ông tổng thống tại sao không đứng đối đầu với nước Same Nga. question to you. Let me ask the question. We're going to have 2 minutes to respond. For 2 elections in a row now, there has been substantial interference from foreign adversaries. Tôi cũng hỏi ông một cái câu hỏi giống như vậy. To put an end to this, 2 minutes. Well, let me respond to the first part as Joe answered. Joe got $3.5 million from Russia. Joe mà biết không, 3.5 trillion dollars mày lấy từ nước Nga, mày biết mà. Mày lấy từ bà vợ của thị trưởng của cái thành phố Mạc Thư Kho, con của mày lấy đó, mày biết không? Mày phải giải nghĩa tại sao con của mày lấy từ 3,5 triệu từ vợ của bà thị trưởng Moscow. John Ratcliffe, who was fantastic, he said one thing that's common to both of them. They both want you to lose. Because there has been nobody tougher. Mày biết không là between the sanctions, nobody tougher than me on Russia. Between the sanctions, mày biết không là cố vấn an ninh của Mỹ ông Ratcliffe nói rằng nước Nga và nước Iran luôn luôn muốn tôi thất cử, tại vì tôi là người đối đầu với nước Russia và nước Iran dữ nhất. Biết không, khi mà nước Nga lấy cái bán đảo Crimea, Joe Biden gửi mền gối tới cái nước đó, nhưng tôi thì khác, tôi gửi vũ khí để bắn hạ xe tăng của nước Nga. Mày nhớ không, mày đưa một phần lãnh thổ của nước Ukraine đến nước Nga. Mày biết không, ngay bây giờ những cái email nó chứng tỏ là mày chứng nhận mày là có những cái deal, những cái giao dịch với Nga. Mày phải trả lời những cái câu hỏi này. Mặc dù không phải tao, nhưng mày tệ nhất mày phải nói cho người dân mày biết là những cái vấn đề về cái email. Tôi không có lấy một đồng nào từ nước Mỹ, từ nước ngoài cả. Paid 50 times the tax in China, has a secret bank account with China, does business in China, and in fact is talking about me taking money. I have not taken a single penny from any biết tổng thống không? Ông trả thế ở bên Trung Quốc rất là nhiều. Number two, this is a president. I have released all of my tax returns. Ông biết không? Tôi cho người dân biết là người dân Mỹ thấy những cái tax return của tôi, nhưng mà sao mày không có cho người ta biết những cái tax return, mày giấu cái gì? Nga bay mình nhiều lắm phải không? Trung Quốc bay mình nhiều lắm phải không? Mày phải đưa cho người ta biết thế của mày đi. Tôi nói là tôi sẽ cho người dân biết, nhưng mà sau khi thuế của tôi sửa xong rồi tôi sẽ cho người dân biết. Cái này là quan trọng hơn nè. Tôi hỏi người ta, what did you pay? Cái vấn đề là tại sao như vậy? Tại vì tôi đã trả trước cả 10 triệu đô la rồi, cho nên tôi không còn trả thuế nữa.
They think I may have to pay tax. So I already prepaid it. Nobody Tôi told me that. tôi đã trả tiền thuế trước rồi, cho nên tại sao cái con số đó là như vậy? Nhưng mà người thư ký của tôi nói là như thế. Tại vì mỗi năm tôi làm việc tôi đã trả thuế trước rồi. Tôi trả thuế cả 10 cái triệu đô, cái 10 triệu đô. Tôi không lấy tiền từ Trung Quốc. Mày lấy tiền. Tôi không lấy tiền từ Ukraine. Mày lấy. Tôi không lấy tiền từ Nga. Mày lấy. Con của mày lấy 3 triệu năm từ Russia. Trong cái email nói rằng là 10% của cái tiền mày giao dịch với nước ngoài là cho Big Man. Big Man là mày đó. You just said you spoke to your accountant about potentially releasing your taxes. Did he tell you when you can release them? Do you have a deadline for when you're going to release them? Tôi sẽ cho dân biết thuế của tôi sau khi cái thư ký của tôi, accountant của tôi edit lại. Mấy người này luôn luôn đối xử tôi rất là tốt. Từ khi tôi ra ứng cử tổng thống, họ đối xử với tôi thật là bad. Cái đó là cái lý do. Cái lý do không phải là cái lý do là tôi đã trả tiền thuế rất là nhiều, cái triệu đô. Tôi trả trước rồi. Tại sao ông nói cái vụ này 4 năm? Cho chúng ta biết đi. Nobody knows, Mr. President. What they do know is you're not paying your taxes, or you're paying taxes that are so low. When last time he said what he paid, he said, cái điều này cho chúng ta biết là mày không trả thuế hay là mày trả thuế rất là ít. Nên tại sao mày không muốn cho người ta biết? President Trump, and then I want to get to 2 questions to both of you. I was put through a phony witch hunt for 3 Tôi years đã trải qua 3 năm. before I even got elected. 3 năm 3 năm luận tội. Ok. Chưa không có ai mà trải qua giống như tôi. Ông Mueller bỏ ra 48 triệu đô. Họ nhìn vào thuế của tôi. Họ nhìn vào tất cả mọi người. Và họ không thấy cái sự nào liên quan từ tôi đến nước Nga cả. Những cái điều mày làm và những cái tiền mà mày là có được, mày lấy từ triệu đồng. Và những cái tiền đó là qua cái văn phòng phó tổng thống của mày. Mày đâu có làm việc đâu, mà tại sao mày sống cuộc sống rất là thoải mái? For a Ukrainian energy company when you were vice president. In retrospect, was anything about those relationships inappropriate or unethical? Tôi hỏi là cái câu chuyện là con của mày làm trong cái board của cái công ty Prisma, những cái điều gì sai trái hay không? A company that somehow I had done something wrong. Yet every single solitary person when he was going through his impeachment, testifying under oath who worked for him, said I did my job impeccably. I carried out U.S. policy. Not one single solitary thing was out of line. Not a single thing. Number one. Number two, the guy who got in trouble in Ukraine was this guy trying to bribe the Ukrainian government to say something negative about me. Đó là tôi hành động những cái chính sách của nước Mỹ, và cái người mà bị đuổi việc là ông này định nói nói xấu về tôi. Nếu mà những người nào làm tiền mà lấy tiền từ Trung Quốc chỉ có mày thôi. His son didn't have a job for a long time, was sadly no longer in the military service. I won't get into that. And he didn't have a job. As soon as he became vice president, con của nó không có công việc. Từ khi mà thằng này làm tổng thống thì nó làm trong cái công ty Prisma, và mỗi tháng nó được 183.000, và nó cho con của nó 3 triệu đô la.
Và mỗi người đã điều tra rồi, không có ai nói cái điều này là sai. Never divested from your business. You've personally promoted your properties abroad. The report this week, which was referenced, does indicate that your company has a bank account in China. So how can voters know that you don't have any foreign conflict of interest? I have many bank accounts and they're all listed. Vừa rồi có một cái đài nó nói là mày có căn account ở China. Tôi nói tôi là người doanh nhân, tôi có rất nhiều bank account ở tất cả mọi nơi trên thế giới chứ không phải nước đâu á. 2013. That's what it was. It was open to do. Cái account này là có từ năm 1213. Tôi trước khi năm 2013 tôi mở cái account, tôi định qua bên đó làm buôn bán. Nhưng tôi không thích, rốt cuộc tôi không có làm. Và tôi không làm. Nhưng khác với thằng này. Và cái account tôi mở năm 2013 tôi đã đóng cửa trước khi tôi ra ứng cử tổng thống. Nhưng khác với Joe Biden, anh em của nó và con của nó làm giàu trên cái văn phòng phó tổng thống. Khi nó làm phó tổng thống, nó cũng giống như là cái hút bụi, nó hút tiền từ mấy nước ngoài về. Not being fully transparent in regards to the coronavirus. If you were president, would you make China pay? And please be specific, what would that look like? What I'd make China do is play by the international rules. Nếu ông là tổng thống thì ông có bắt buộc Trung Quốc phải trả tội cho cái vụ dịch bệnh này hay không? In order to do business in China, you have to give all your intellectual property. You have to have a partner in China. It's 51%. We would not do that at all, number one. Number two, we're in a situation where China would have to play by the rules internationally. Tôi sẽ bắt Trung Quốc sẽ tuân thủ cái luật quốc tế và tôi sẽ không cho những cái công ty bị lạm dụng hay là lại trả tiền để có những cái contract ở bên Trung Quốc. Tôi sẽ bắt Trung Quốc làm theo luật quốc tế. The thugs like in North Korea and the Chinese president and Putin and others, and he pokes his finger now at all of our friends, all of our allies. Không phải cái người này nó dự chuyện lên, nó nói chuyện với Kim Jong Un, nói với chuyện mấy người độc tài, nó nói mấy người đó là bạn của nó. Let's talk about North Korea. Đỡ tao trả lời lại. Ok, khi nó là phó tổng thống, Joe Hunter Biden chạy qua bên Trung Quốc chỉ còn 10 phút thôi, lấy 10 triệu đô. President Trump, on China policy though, what specifically are you going to do? What specifically are you going to do to make China pay? You said you're going to pay. China is paying. They're paying billions and billions of dollars. Tất nhiên rồi, Trung Quốc sẽ trả cái giá, họ sẽ trả 28 tỷ đô la. Taxpayers' money. The taxpayers. It's called China. Cái này không phải là tiền thuế của dân, cái này là tiền của Trung Quốc. Họ giảm tiền của họ xuống và tôi sẽ chọt cái tiền thuế nhập hàng từ Trung Quốc, cho nên Trung Quốc trả Mỹ là 28 tỷ đô la. Okay, Vice President Biden, your response, please. My response is, look, this isn't about. There's a reason why he's bringing up all this malarkey. There's a reason for it. He doesn't want to talk about the substantive issues. It's not about his family and my family. It's about your family. And your family's hurting badly. If you're a middle-class family, you're getting hurt badly right now. You're sitting at the kitchen table this morning deciding, well, we can't get new tires for the ball because we have to wait another month or so. Or are we going to be able to pay the mortgage? Who's going to tell her she can't go back to community college? They're the decisions you're making. The middle-class families like I grew up in Scranton and Claymont. Cái này không phải là nó hay tao, cái này không là gia đình của mày. Cái này là muốn cho cái gia đình của mày có được công ăn. 10 seconds, Mr. President. 10 seconds. Political statement. Let's get off this China thing, and then he looks, the family, around the table, everything. Just a typical politician when I see that. Let's talk about North Korea. Okay. That's why I got elected. Let's get off the subject of China. Let's talk sitting around the table. All right.
Come on, Joe, you can do better. We're going to talk about North Korea now. President Trump, you've met with North Korean leader Kim Jong-un. Mày thấy không? Này là một thằng chính trị gia lão lận, nó muốn tránh cái vấn đề thì nó nói về gia đình này bây giờ anh kia, tao không phải là người chính trị gia. Cái đó là một cái lý do tại sao tao được chọn làm tổng thống. And continues to develop its nuclear arsenal. Do you see that as a betrayal of the relationship we forged? Just 30 seconds here because we need to get on to the next. So when I met with Barack Obama, we sat in the White House right at the beginning. Khi tôi gặp cựu tổng thống Barack Obama tại White House khoảng 15 phút. He said the biggest problem we have with North is North Korea. Được, cái vấn đề nguy hiểm nhất là Bắc Hàn. Nếu tôi không là tổng thống thì mình sẽ có chiến tranh với Bắc Hàn. Nhưng ngay bây giờ tôi có cái mối quan hệ với Bắc Hàn rất là tốt đẹp. And không có chiến tranh. He broke into a certain area. They said, "Oh, there's going to be trouble." I said, "No, they're not. Because he's not going to do that." And I was right. Look, instead of being in a war where millions of people sold us 25 miles away. Nếu tôi không là tổng thống thì sẽ có chiến tranh với Bắc Hàn và có triệu người bị chết. Nhưng ngay bây giờ thì không có chiến tranh, không có gì cả. Tôi rất là lo, tức là tôi rất là lo với ông Kim Jong-un rất là tốt. I made it clear as a spokesperson of the administration when I went to China that they said, why are you moving your missile defense up so close? Why are you moving more forces here? Why are you continue to do military maneuvers with South Korea? I said, because North Korea is a problem and we're going to continue to do it so we can control it. Ông nói cái lý do là nước Mỹ đưa quả tiễn, đưa quân đội tới trong vùng là tại vì North Korea là một cái vấn đề, cái đó là một cái lý do, cho nên là một cái lý do. Thì nếu mà tôi là tổng thống, tôi sẽ làm giống như vậy nữa, nhưng nó thì khác, nó làm cho nó muốn đi đôi với North Korea. Without preconditions, are there any conditions under which you would meet with him? On the condition that he would agree that he would be drawing down his nuclear capacity, get the Korean nuclear free. Có khi nào ông có gặp Kim Jong-un không? Những cái lý do gì mà ông có thể gặp được? Cái lý do là Bắc Hàn phải hủy bỏ bom nguyên tử. Ông tổng thống đáp lại là họ Joe Biden và ông Barack Obama muốn gặp Kim Jong-un, nhưng mà Kim Jong-un không có muốn gặp. Có cái sự quan hệ tốt đẹp với một lãnh đạo của nước khác là một cái điều tốt. The reason he would not meet with President Obama is because President Obama said we're going to talk about denuclearization. Cái lý do mà tại sao ông Kim Jong-un không có gặp ông Barack Obama là tại vì ông Kim Jong-un biết là ông Barack Obama nói về cái vấn đề là hủy bỏ tư tưởng nguyên nhân. Họ đỡ cho tôi rất rối. Tôi giải quyết hết. They left us a mess, and Obama would be, I think, the first to say it was the single biggest problem he thought that our country. Okay, let's move on. Họ đỡ cho tôi rất rối ở North Korea. Cái đó là ông Obama nói với tôi, đó là cái điều rắc rối nhất là Bắc Hàn. And healthcare is at the center of her confirmation fight. Over 20 million Americans get their health insurance through the Affordable Care Act. It's headed to the Supreme Court. Cái câu hỏi này bà hỏi về cái bà thẩm phán Amy Barrett, tức là bà nói rằng 25 triệu người Mỹ có cái Obamacare. Nếu mà cái bà này quyết định là hủy bỏ cái Obamacare thì 25 triệu có người mà mua Obamacare có mất không? Biết không, khi mà ông Barack Obama bắt buộc mỗi người phải mua cái Obamacare, tôi đã hủy bỏ cái điều đó tại vì cái điều đó không đúng. Ngay bây giờ nó ở cái vấn đề đó ở trong thẩm phán.
Premiums are down, everything's down. Here's the problem. Cái vấn No đề matter how well you run it, vấn đề it's cái not good. Obamacare thật là xấu. What we like to do Tôi is terminate it. We have the tôi muốn người mandate để done. I don't know run nó, tức là để run nó thật là tốt, nhưng mà không có cách nào tôi làm nó tốt được, cho nên cái mục đích là tôi sẽ thay cái đó với một cái hệ thống khác. Và những người có bệnh trước luôn luôn được healthcare. Tôi muốn hủy bỏ cái Obamacare, tại vì cái đó mình làm cỡ nào nó cũng không có được tốt, cho nên tôi phải thay thế một cái healthcare mới nó thật là tốt hơn, và tôi sẽ luôn giữ những người có bệnh trước. Ngay bây giờ mình có 180 triệu người có sức khỏe cá nhân. Joe Biden sẽ hủy diệt hết những cái sức khỏe cá nhân của 180 triệu người đó. Với cái chính sách của Joe Biden là họ giống như là socialized medical, tức là giống như là cái chính sách của cộng sản, tức là y tế là kiểm duyệt bởi chính phủ, và y tế sẽ What I'm going to do is pass Obamacare with a public option. Become Biden. Public option is an option that says that if you in fact do not have the wherewithal to be, if you qualify for Medicaid and you do not have the wherewithal in your state to get Medicaid, you automatically enroll, providing competition for insurance companies. That's what's going to happen. Secondly, we're going to make sure we reduce the premiums and reduce drug prices by making sure that there's competition that doesn't exist now by allowing Medicare to negotiate drug prices with the insurance companies. Thirdly, the idea that I want to eliminate private insurance, the reason why I had such a fight with 20 candidates for the nomination was I support private insurance. That's why I did not one single person with private insurance would lose their insurance under my plan, nor did they under Obamacare. They did not lose their insurance unless they chose they wanted to go to something else. Lastly, we're going to make sure we're in a situation that we actually protect pre-existing. There's no way he can protect pre-existing conditions. None. Zero. You can't do it in the ether. He's been talking about this for a long time. He's never come up with a plan. I guess we're going to get the pre-existing condition plan the same time we get the infrastructure plan that we waited since 17, 18, 19, and 20. The fact, I still have a few more minutes. I know you're getting anxious. The fact is that he's already cost the American people, because of his terrible handling of the COVID virus and the economic spillover, 10 million people have lost their private insurance. And he wants to take away 22 million more people who have it under Obamacare, and over 110 million people with pre-existing conditions. And all the people from COVID are going to have pre-existing conditions. What are they going to do? I have a follow-up for you, Vice President Biden. It relates to something that President Trump said. He's accusing you of wanting socialized medicine. What do you say to people who have concerns that your health care plan, which includes a government insurance option, takes the country one step closer to a healthcare system run entirely by the government? I say it's ridiculous. It's like saying that, we're the idea that the fact that there's a public option that people can choose, that makes it a socialist plan. Look, the difference between the president, I think healthcare is not a privilege, it's a right. Everyone should have the right to have affordable healthcare. And I am very proud of my plan. It's gotten endorsed by cô ta hỏi rằng là nếu mà cái Obamacare nó có cái sự lựa chọn ở cho dân chúng chọn, đâu phải là chính phủ phải kiểm duyệt cái healthcare. How many of you home are worried and rolling around in bed tonight wondering what in God's name you're going to do if you get sick? Because you've lost your home insurance, your health insurance, your company's gone on. We have to provide health insurance for people at an affordable rate. And that's what I do. President Trump, Excuse me, he was your there response. for 47 years. He didn't do it. He was now there as vice president for 8 years. Nó làm chính trị 47 năm rồi mà nó không làm, tự nhiên giờ nó lên tổng thống, cái nó nói nó sửa.
less than 4 years ago. He didn't do anything. He didn't do it. Nó không có làm gì hết, nó toàn nói không à. Mấy ông chính trị gia là vậy á. His vice president. Thì không phải nó là người thường, nó là phó tổng thống mà. And Bernie Sanders and wants it even more. Bernie Sanders wants it. The Democrats want it. You're going to have socialized medicine. Just like you want Bender, Sanders và đảng Dân Chủ muốn là kiểm soát y tế của toàn dân, cũng giống như là cái thể chế của Cộng sản. Nó cũng cấm không cho lấy dầu hỏa tại Mỹ, nhưng mà bây giờ nó đổi lại, nó cho lấy dầu hỏa tại Mỹ. We have a number of topics. No, but that's a big question. We're going to get to it. We're going to get to It's the same thing with socialized medicine. Vice President. Cũng giống như là Medicare vậy đó. People deserve to have affordable health care. Period. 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 And the Biden care proposal will, in fact, provide for that affordable health care, lower premiums. What we're going to do is going to cost some money. It's going to cost over $750 billion over 10 years to do it. And they're going to have lower premiums. You can buy into the better plans, cheaper plans, lower your premiums, deal with unexpected billing, and have your drug prices drop significantly. He keeps talking about it. He hasn't done a thing for anybody on healthcare. Not a thing. Interesting, when he says public option, he's talking about socialized medicine. And when he and healthcare. When he talks about a public option, he's talking about destroying your Medicare, destroying your Social Security, and this whole country will come down. You know, Bernie Sanders tried it in his state. He tried it in his state. His governor was a very liberal. Nhớ không, thượng nghị sĩ Bernie Sanders thử cái này ở cái tiểu bang đó nhưng mà không thành công. He's running against somebody else. Running against Joe Biden. I beat all those other people because I disagreed with them. Joe Biden is running against. And the idea that we're in a situation that they're going to destroy Medicare, this is the guy that the actuary of Medicare said, if in fact, at Social Security, if in fact he continues to withhold his plan to withhold the tax on Social Security, Social Security will be bankrupt by 2023 with no way to make up for it. This is the guy who's tried to cut Medicare. So the idea that Donald Trump is lecturing me on Social Security and Medicare? Come on. He tried to hurt Social Security years ago. Go back and look at the records. He tried to hurt Social Security years ago. All right, let's move on. I'm going to move on. Mr. President, I have to move on to the next question. They said the stock market will boom if I'm elected. If he's elected, the stock market will crash. Okay, let's move on to the next question very quickly. Look, the idea that the stock market is booming is his only measure of what's happening. Where I come from in Scranton and Claremont, the people don't live off of the stock market. Just in the last three years during this crisis, the billionaires in this country made, according to the Wall Street, $700 billion more. $700 billion more. Because that's his only measure. What happens to the ordinary people out there? What happens to them? Let's talk about what's happening on Capitol Hill. We're going to move on. 401ks are through the roof. We're going to move on. Stock are through the roof. Right. And he doesn't come from Scranton. That's like he lived there for a short period of time before we even knew We're going to move on to the next question. And the people of Pennsylvania Let me move on to my next question, gentlemen. As of tonight, more than 12 million people are out of work. And as of tonight, 8 million more Americans have fallen. Cái câu hỏi kế tiếp là ngay bây giờ là khoảng 12 triệu người Mỹ không có công ăn việc làm. Và những người mà nạn nhân của đó là gì? Phụ nữ và những người da màu. Tại vì bà Chủ tịch Quốc hội không có thông qua khi đưa tiền. Tôi thì chấp nhận, tôi muốn thông qua để giúp những người đó. Nhưng bà ta dùng mọi cách để giúp đảng Dân Chủ thắng, cho nên bà không có muốn thông qua một cái ngân khố để giúp cho những người đó. Bà mới chờ sau cái ngày 3 tháng 11 là cái ngày bầu cử. Tại vì bà ta nghĩ rằng cái đó nó sẽ giúp bà ta về chính trị. He does not have Republican votes. Why isn't he talking to his Republican friends? Let me follow up with you, Vice President Biden, because let me ask Vice President Biden a question. You are the leader of the Democratic Party.
Why have you not pushed the Democrats to get a Tại mà mày là lãnh đạo của người dân chủ, tại sao mày không biểu người dân chủ để thông qua cái dự luật? This is like it's not new. Có, tôi muốn mà, tôi có mà. This HEROES Act has been sitting there. And look at what's happening. When I was in charge of the Recovery Act with $800 billion, I was able to get $145 billion to local communities that have to balance their budgets. The states have to balance their budgets, and then have to fire firefighters. Hấp dẫn quá vị, cho nên vô việc phải lắng nghe, không có dịch. Keep their cities and counties running. He will not support that. They have not done a thing for them. And Mitch McConnell said, let them go bankrupt. Let them go bankrupt. Come on. What's the matter The bill with that these was guys? passed in the House was a bailout of badly run, high crime. Cái vấn đề mà Joe Biden nói là sao? Tại vì nó muốn thông qua một cái ngân khố đó để không phải là để cho giúp người dân, mà để giúp cho những cái thành phố mà đảng Dân Chủ làm thất bại, giống như là thành phố New York, Portland, Chicago. Những cái thành phố đó là do cái thị trưởng của đảng Dân Chủ không có biết quản lý cái thành phố đó, làm cho cái thành phố đó bị thất bại. Cái đó không phải là cái lỗi của người dân. Tôi muốn giúp nhưng mà cái đó không có đúng. Cái đó là gì? Giúp cho đảng Dân Chủ, những cái thành phố đảng Dân Chủ nó không có biết cách quản lý cái thành phố, chứ không phải cho những người dân. If I get elected, I'm running as a proud Democrat, but I'm going to be an American president. I don't see red states and blue states. What I see is American, United States. Tao là đảng Dân Chủ, tao run là người tổng thống cho toàn Mỹ, chứ không phải là thành phố đảng Dân Chủ, thành phố đảng Cộng hòa. Because they have to balance their budget, and the founders were smart. They allowed the federal government to deficit spend to compensate for the United States of America. I want to talk about the minimum wage, gentlemen. Mr. Vice President, we are talking a lot about struggling small businesses and business owners these days. Do you think this is the right time to ask them to raise the minimum wage? You, of course, support a $15 minimum. I do, because I think one of the things we're going to have to do is we're going to have to bail them out too. We should be bailing them out now, those small businesses. You got 1 in 6 of them going under. They're not going to be able to make it back. They passed a package that allows us to be able to call PPP. Money is supposed to go to help them do everything from organize how they can deal with their businesses being open safely. Schools, how they can make classrooms smaller, how they can hire more teachers, how they can put ventilation systems in. They need the help. Businesses as well as the schools need the help. But these guys will not help them. It's not giving them any of the money. We are going to move on to immigration, but I want to get we your have to help our reaction. small businesses by raising the minimum wage. That's not helping. I think it should be a state option. Alabama is different than New York. New York is different from Vermont. Every state is different. It should be a state option. You said very We have to recently. help. It's very important. We have to help our small businesses. How are you helping your small businesses when you're forcing wages? What's going to happen, and what's been proven to happen, is when you do that, these small businesses fire many of their employees. You said very recently you would consider raising the federal minimum wage to $15 an hour. You said recently you would consider raising the federal minimum wage to $15 an hour. Is that still the case? And I would consider it to an extent, but In a what I second really administration? like, in a second administration, but not to a level that's going to put all these businesses out of business. It should be a state option. Look, in different places, I know different places. They're all different. Some places. Cái tiền mà tăng cái lương ít nhất lên tới 15 đồng là không có đúng, tại vì mỗi cái tiểu bang nó có một cái nền kinh tế khác nhau, cho nên mỗi cái vùng nó khác nhau. Below poverty. People are making $6, $7, $8 an hour. These first responders, we all clap for as they come down the street. Nếu mà mày tăng cái tiền, What's happening? They deserve a minimum wage of $15. Anything below that puts you below the poverty level. And there is no evidence that when you raise the minimum wage, businesses go out of business. That is simply not true. We're going to talk about immigration. We're going to talk about immigration now, gentlemen. And we're going to talk about families within this context. Mr. President, your administration separated children from their parents at the border, at least 4,000 kids. You've since reversed your policy. Cái chính phủ của ông là tách trẻ nhỏ về cha mẹ ngay cái ranh giới Mỹ và Mễ, khoảng 4.000 người, có đúng không?
trẻ em nó tới đây không phải là bằng nó tới đây bằng những thằng buôn bán lậu, bằng những thằng buôn bán lậu xì ke ma túy. Ngay bây giờ thì nước Mỹ đưa khoảng 400 dặm của cái giác tường. Cái này là nó, tức là ông Joe Biden để làm những cái chuồng đó trước, chứ không phải là tôi. Nhưng những cái điều đó không phải là tôi làm, những cái điều đó là do cái chính phủ của ông Joe Biden xây những cái chuồng đó để nhốt mấy trẻ em, chứ không phải là tôi. Vice President Biden, let me bring you into this conversation. Quick response and then another question to you. These 500 plus kids came with parents. They separated them at the border to make it a disincentive to come to begin with. Big, real tough. We're really strong. And guess what? They cannot, it's not coyotes didn't bring them over. Their parents were with them. They got separated from their parents. And it makes us a laughing stock and violates every notion of who we are as a nation. Không phải cho mẹ họ cầm lại đây. Your response to that? Joe Biden là người làm đó. Tôi đổi cái chính sách. Ai xây cái chuồng? What happened? Parents were ripped, their kids were ripped from their arms and separated. And now they cannot find over 500 sets of those parents, and those kids are alone. Nowhere to go. Nowhere to go. It's criminal. It's criminal. Let me ask Kristen, you I about will say this. They went 10 down, we seconds brought and then I need to reporters, ask you. everything. They are so well taken care of. They're in facilities that were so clean. But some of them They've got haven't been such good- reunited But with just their ask parents. one question. Who built the cages? I'd love you to ask him that. Who built the cages? Let me ask about your immigration policy, Mr. Vice President. The Obama administration Mà những trẻ em ở đó sẽ được bảo vệ rất là tốt, sạch sẽ. Và những cái chuồng đó ai xây những cái chuồng đó ai xây, tức là những cái chuồng đó ông Joe Biden và ông Obama xây, nhưng mà ông không dám trả lời. It took too long to get it right. It took too long to get it right. I'll be president of the United States, not vice president of the United States. And the fact is, I've made it very clear. Within 100 days, I'm going to send to the United States Congress a pathway to citizenship for over 11 million undocumented people. And all Nếu tôi là those tổng thống thì so-called tôi sẽ làm tổng thống. Tôi sẽ cho 11 triệu người dân ở lậu ở Mỹ sẽ được được quốc tịch Mỹ. The idea that they are being sent home by this guy and they want to do that is they're going to a country they've never seen before. I can imagine you're 5 years old, your parents are taking you across the Rio Grande River and it's illegal. You say, oh no, Mom, leave me here. I'm not going to go with you. They've been here. Many of them are model citizens. Over 20,000 of them are first responders out there taking care of people during this crisis. We owe them. We owe them. Kristen, he had 8 years to do what he said he was going to do. Nó có 8 năm. Changed without having a Nó 8 năm mà nó không làm, ngay bây giờ nó nói vấn đề đó. We got rid of a lot of horrible things that they put in and that they lived with. But he had 8 years he was vice president. He did nothing. Họ làm nó làm 8 năm tổng thống, nó không làm, nó xây những cái chuồng để nhốt đứa nhỏ, là ngay bây giờ nó nói như vậy. If in fact you had family came across and they were arrested, they in fact were given a date to show up for their hearing. They were released, and guess what? They showed up for a hearing. This is the first president in the history of the United States of America that anybody seeking asylum has to do it in another country. That's never happened before in America. That's never happened before in America. You come to the United States and you make your case that I seek asylum based on the following. Ông Joe Biden ông nói là khi mà những người di dân qua Mỹ thì họ bắt và họ có một cái cuộc họp tại court thì mấy người đó show up, nhưng mà Trump nói mấy người đó không có show up. Thằng Joe Biden không biết cái luật lệ người đi lậu vào đây. Khi mà những người đi lậu ở đây thì mình bắt tên, mình lấy tên nó rồi mình thả nó ra, rồi mình sẽ có một cái ngày ra tòa để cho tòa quyết định thằng đó có được cho ở lại Mỹ hay không. Thì 1% của 100 người đó mới trở lại để gặp tòa thôi.
going to give you a nó không có biết gì cả. When you say they come back, they don't come back, Joe. Khi mà thằng Joe Biden nó nói là mấy người đó comeback ra tòa, nhưng mấy thằng đó không bao giờ trở lại, mấy người di dân bất hợp pháp không bao giờ trở lại ra tòa. They might come back. Okay, President Trump, let's give Vice President Biden a chance to respond, and then we're going to move on to the You next don't know the section. law, Joe. Vice Mày không President biết luật Biden lệ cho. responds. No, the law, what he's telling you is simply not true. Well, check it out. They don't come back. Check it out. All right, let's move But on we don't have to to the worry next about it because they section. terminated it, so we don't have to worry about it. Let's It's move right. on to the next Yeah, section. 525 kids not knowing where in God's name being lost their All right, let's talk about our next section, which is race in America. And I want to talk about the way Black and Brown Americans experience race in this country. Part of that experience is something called the talk. It happens regardless of class and income. Parents who feel they have no choice but to prepare their children for the chance that they could be targeted, including by the police, for no reason other than the color of Cái their câu hỏi skin. này là về người da đen và da vàng, thiểu số, họ có thể bị tấn công bởi cảnh sát mà không biết lý do gì. I do. I do. Ông có biết là cái lý do tại sao cha mẹ của mấy người đó sợ không? And Ông nói là ông biết. she's written a lot about this. Has a graduate degree from the University of Pennsylvania in social work. And you know, one of the reasons why I ended up working on the east side of Wilmington, Delaware, which is 90% African American, was to learn more about what was going on. Tại sao tôi làm ở đó? Tại vì tôi làm ở cái Delaware là cái nơi đó có khoảng 90% là người da đen. Make sure she puts Theo tôi biết. traffic stop. Put both hands on top of the wheel and don't reach for the glove box because someone may shoot you. But a black parent, no matter how wealthy or how poor they are, has to teach their child when you're walking down the street, don't have a hoodie on when you go across the street. Making sure that you, in fact, if you get pulled over, yes sir, no sir, hands on top of the wheel, because you are, in fact, the victim, whether you're a person making $300,000 a year person or someone who's on food stamps. The fact of the matter is there is institutional racism in America. And we have always said, we've never lived up to it. We hold these truths to be self-evident. All men and women are created equal. Guess what? We have never ever lived up to it. We've always constantly been moving the needle further and further. Ông nói là người da vàng mà da đen ở trong xe gặp cảnh sát là sợ. Tại vì nếu mà là cảnh sát nó bắn chết thì cái lỗi là của người đó. Cái đó là cái lý do là tại sao mà như vậy. Cho nên mình phải có những cái người đó có thể tham gia những cái trường đại học, những cái công ăn việc làm để cho họ có một cái khả năng về tinh thần như xã hội. Yes, I do. And again, he's been in government 47 years. He never did a thing except in 1994 nó ở when he did such trong chính phủ 47 năm nó không làm gì cả. Năm 1994 rớt ra cái dự luật bắt người dân da đen và nói về người da đen là những thằng tội phạm. Năm 1994 Granville, không có ai làm nhiều cho cái cộng đồng người da đen bằng tôi, ngoại trừ Tổng thống Abraham Lincoln. Tôi sửa lại cái bill Justice Repeal. Dưới thời Barack Obama, Joe Biden không có làm cái đó. Tôi bỏ công rất nhiều để làm cái dự luật để sửa lại để cho giúp cái người da đen công bằng. Opportunity zone là cái cơ hội để cho người dân đen có công ăn việc làm. He came in with this incredible idea for opportunity zones. It's one of the most successful programs. People don't talk about it. Tremendous investment is being made. Biggest beneficiary, the Black and Hispanic communities. And then và những cái đầu tư để giúp cho người da đen và người mẹ có công ăn việc làm. After 3 years of coming to the office, I love some of those guys. They were great. They came into the office and they said, "What are you doing?" After 3 Và tôi years, giúp cái trường đại học da đen
I said, you don't have to come back every year. tiền. We have to come back because President Obama would never give them long-term funding. Và And I ông did. Tổng thống Barack Obama không bao giờ cho tiền cho trường đại học I Mỹ gave Đen. them more money than they asked for because they said, Tôi I cho think tiền họ you need nhiều more. hơn. Họ And I said, the only xin bad tôi. part about this is I may never see you again because I got very friendly with them. And they like me and I like them. But I saved colleges and universities. Okay, and we're going to talk about both of your records, but your response to that, Vice My President. response to that is I never ever said you accused me of saying. The fact of the matter is, in 2000, though, after the crime bill had been in the law for a while, this is the guy who said, the problem with the crime bill, there's not enough people in jail. There's not enough people in jail. And go on my website, get the quote, the date when he said it. Not enough people. He talked about marauding gangs, young gangs, and people who were going to maraud our cities. This is a guy who, in the Central Park five innocent black kids, he continued to push for making sure that they got the death penalty. None of them were guilty of the crimes that were suggested. Look, and talk about granted, he did in fact that 20 people, he commuted 20 people's sentences. We commuted over 1,000 people's sentences. Over 1,000. The very law he's talking about is a law that, in fact, initiated by Barack Obama. And secondly, we're in a situation here where the federal prison system was reduced by 38,000 people under our administration. And one of these things we should be doing, there should be no minimum mandatories in the law. That's why I'm offering $20 billion to states to change their state laws to eliminate minimum mandatories and set up drug courts. No one should be going to jail because they have a drug problem. They should be going to rehabilitation, not to jail. We should fundamentally change the system, and that's what I'm going to do. But why didn't he do it 4 years ago? Why didn't you do that 4 years ago, even less than that? Why didn't you do it? You were vice president. You keep talking about all these things you're going to do. Sao mày không làm 47 năm, mày không làm 4 năm vừa rồi mày làm phó tổng thống, mày nói tùm lum ra, sao mày không bao giờ mày làm? I ran because of you. Tôi rớn của tổng thống bởi vì mày làm một cái công việc rất là tệ hại cho người ta mới ra. I would never run. I ran because of you. I'm looking at you now. You're a politician. I ran because of you. All right, Vice President Biden, your response to that, and then I do have some questions for both of you. I'll tell you what, I hope he does look at me, because what's happening here is, you know who I am, you know who he is, you know his character, you know my character, you know our reputations for honor and telling the truth. I am anxious to have this race. I am anxious to see this take place. Character of the country is on the ballot. Our character is on the ballot. Look at us closely. Let me ask some follow-up. Please respond, and If then we're this going to have stuff follow-up is true about Russia, Ukraine, China, other countries, Iraq, if this is true, then he's a corrupt politician. Right. So don't give me the stuff about how you're this innocent baby. Joe, they're calling you a corrupt politician. Nobody's President Trump, I want to stay on the issue of race. We're talking about the issue. From hell. President Trump, Nobody. we're talking about race right now, and I do want to stay on the issue of race. President Trump, And I you've have to just respond to that. Please. Because look, very quick. there are 50 former national intelligence folks who said that what he's accusing me of is a Russian plant. They have said that this has all the 5 former heads of the CIA, both parties, say what he's saying is a bunch of garbage. Nobody believes it except his and his good friend Rudy Giuliani. You mean the laptop is now another Russia hoax? And that's exactly what. This is where he's going. The laptop is Russia. Gentlemen, I want to stay on the issue of race. You okay? have to be kidding. Here we Mr. go again President? with Russia. We're going to continue on the issue of race. Mr. President, you've described the Black Lives Matter movement as a symbol of hate. You've shared a video of a man chanting white power to millions of your supporters. You've said that black professional athletes exercising their First Amendment rights should be fired. What do you say to Americans who say that kind of language from a president is contributing to a climate of hate and racial strife? Well, you have to understand, the first time I ever heard of Black Lives Matter, they were chanting pigs in a blanket, talking about police. Pigs, talking about our police. Pigs in a blanket, fry them like bacon. I said, that's a horrible thing. And they were marching down the street. And that was my first glimpse of Black Lives Matter. I thought it was a terrible thing. As far as my relationships with all people, I think I have great relationships with all people.
I am the least racist person in this room. Well, what do you say to Americans who are concerned by that rhetoric? I don't by know. that I mean, I don't know video? what to say. I got criminal justice reform done and prison reform and opportunity zones. I took care of black colleges and universities. I don't know what to say. They can say anything. I mean, they can say anything. It makes me sad because I am the least racist person. I can't even see the audience because it's so dark. But I don't care who's in the audience. I'm the least racist person in this room. Okay, Vice President Biden, let me ask you very quickly, and then I have a follow-up question for you. Abraham Lincoln here is one of the most racist presidents we've had in modern history. He pours fuel on every single racist fire. Every single one. Started off his campaign coming down the escalator saying he's going to get rid of those Mexican rapists. He's banned Muslims because they're Muslims. He has moved around, made everything worse across the board. He says about the poor boys, last time we were on stage here, he said, I told them to stand down and stand ready. Come on. This guy is a dog whistle about as big as a foghorn. President Trump, I'm going to give you 10 seconds to respond, and then I have a follow-up. You made a reference to Abraham Lincoln. Where did that come in? I mean, You said you're Abraham No, Lincoln. where did that? No. You said- I said not since Abraham Lincoln has anybody done what I've done for the black community. And I'm I saying, didn't say I'm Abraham Lincoln. I said not since Abraham Lincoln has anybody done what I've done for the black community. Now, you have done nothing other than the crime bill, which put oh God. tens of thousands of black men mostly in jail. All right, let me, And you know what? let me They ask remember Vice it because President if you Biden look a at what's question. happening with the voting right now, Let me ask they Vice remember President that we Biden treated them about very, very badly. Just take a look at what's happening out there. Vice President Biden, let me give you a chance to respond within this context. Crime bills that you supported in the 80s and 90s contributed to the incarceration of tens of thousands of young black men who had small amounts of drugs in their possession. They are sons, they are brothers, they're fathers, they're uncles, whose families are still to this day, some of them suffering the consequences. So speak to those families. Why should they vote for you? One of the things is that in the 80s, we passed 100%, all 100 senators voted for it, a bill on drugs and how to deal with drugs. It was a mistake. I've been trying to change the sense and particularly the... Ông nói là cái thời năm 1990 ra cái dự luật đó là 100 người thường người phản đối, cái đó là một cái vấn đề sai lầm. Ông không có muốn gửi ai vô tù khi mà bị nghiện thuốc phiện cả, nhưng mà ông gửi người ta vô tù quý vị. They should not be going to jail for a drug or an alcohol problem. They should be going into treatment. That's what we've been trying to do. That's what I'm going to get done because I think the American people have now seen that in fact it was a mistake to pass those laws related to the drug. They were not in the crime bill. But why didn't he get it done? See, it's all talk, no action. Tại sao nếu mày nói gì, tại sao mày không làm nó? Tới giờ mày cái thằng nói không vậy? Tại sao mày nói không vậy? You were vice president along with Obama as your president. Mày là phó tổng thống mà với Barack Obama 8 năm mà. Tại sao mày không làm nó đi? Bây giờ mày nói là mày sẽ làm. Mày là chỉ nói còn không bao giờ làm. 38,000 prisoners left from You got nothing done. 38,000 prisoners were released from federal prison. There were over 1,000 people who were given clemency. In fact, we're the ones that put in the legislation saying we could look at pattern and practice of police departments and what they were doing, how they were conducting themselves. I could go on, but we began the process. We lost an election. That's why I'm running to win back that election and change his terrible policy. I just asked one question. Why didn't you do it in the 8 years, a short time ago? Why didn't you do it? You just said, I'm going to do that, I'm going to do this. You put tens of thousands of mostly black young men in prison. Now you're saying you're going to undo that. Why didn't you get it done? You had 8 years with Obama. You know why, Joe? Because you're all talk and no action. All right, Vice President Biden, and then we're going to move on to the next section. In a Republican Congress. It's the answer. Okay. You got to talk them into it, Joe. All right. You got to talk them into it. We're going to move on to our next section. Like I which did with is criminal climate justice reform. I had Okay. to talk Democrats into it. Gentlemen, You did what we're we've running out of already done. time, so we got to get on to climate change, please.
You both have very different visions on climate change. President À, Trump is vui quá, saying vậy hấp dẫn quá. emissions have hurt jobs Hấp dẫn in the quá. energy sector. Vice President Biden, you have Ông said tổng thống nói tại mày làm 4-7 năm mày làm 8 năm phó tổng thống sao mày không làm. Ông mới nói là tại vì quốc hội là của đảng Cộng hòa. Xong tổng thống nói nhưng mà tại sao tao làm được, tao pass cái bill, tại vì mày phải nói đỡ khuyến khích người ta theo mày chứ. We have the best, lowest number in carbon emissions, which is a big standard that I notice Obama goes with all the time. Not Joe. I haven't heard Joe use the term because I'm not sure he knows what it represents or means, but I have heard Obama use it. And we have the best carbon emission numbers that we've had in 35 years under this administration. We are working so well with industry, but here's what we can't do. Look at China, how filthy it is. Look at Russia. Look at India. It's filthy. The air is filthy. The Paris Accord. Cái câu hỏi này nó nói về là không khí. Thì ông tổng thống ông nói là ông sẽ làm cho không khí ở Mỹ thật là tốt. Quý vị có biết không? Ở nước Trung Quốc á, thì cái không khí nó rất là bẩn. Cái Ấn Độ cũng vậy, nước Nga cũng vậy. Mà bây giờ nó bắt những cái công ty hãng xưởng mình phải có những cái không khí thật là tốt thì nó sẽ làm những cái công ty ở nước Mỹ bị thất nghiệp. The cleanest air, the cleanest water, and the best carbon emission standards that we've seen in many, many years. Cái đó là cái điều không có cân bằng cho cái công ty của Mỹ và công ty của Trung Quốc, Ấn Độ và nước Nga. Climate change, climate warming, global warming is an existential threat to humanity. We have a moral obligation to deal with it. And we're told by all the leading scientists in the world we don't have much time. We're going to pass the point of no return in the next 8 to 10 years. Ông ta nói rằng không khí là nguy hiểm cho nhân loại, cho nên chúng ta không có thời gian, chúng ta phải đưa ra những cái luật lệ để ngăn chặn cái ô nhiễm trái đất. All the environmental organizations as well as labor, people worried about jobs, to support my climate plan. Because what it does, it will create millions of new good-paying jobs. We're going to invest in, for example, 50,000 charging stations on our highways so that we can own the electric car market of the future. In the meantime, China is doing that. We're going to be in a position where we're going to see to it that we're going to take 4 million existing buildings and 2 million existing homes and retrofit them so they don't leak as much energy, saving hundreds of millions of barrels of oil in the process and creating significant number of jobs. And by the way, the whole idea of what this is all going to do, it's going to create millions of jobs and it's going to clean the environment. Our health and our jobs are at stake. That's what's happening. And what right now, by the way, Wall Street firms indicated that my plan will in fact create 18.6 million jobs, 7 million more than his. This is from Wall Street. And I'll create $1 trillion more in economic growth than his proposal does. Not on climate, just on the economy. President Trump here today came out and said very strongly, $6,500 will be taken away from families under his plan. That his plan is an economic disaster. If you look at what he wants to do, if you look at his plan, his environmental plan, you know who developed it? AOC plus 3. They know nothing about the climate. I mean, she's got a good line of stuff, but she knows nothing about the climate. And they're all hopping through hoops for AOC plus 3. Look, their real plan cost $100 trillion. If we had the best year in the history of our country for 100 years, we would not even come close to a number like that. When he says buildings, they want to take buildings down because they want to make bigger windows into smaller windows. As far as they're concerned, if you had no window, it would be a lovely thing. This is the craziest plan that anybody has ever seen. And this wasn't done by smart people. This wasn't done by anybody. Frankly, I don't even know how it can be good politically. They want to spend $100
trillion. That's their real number. He's trying to say it was 6. It's $100 trillion. They want to knock down buildings and build new buildings with little, tiny, small windows, and many other things. Okay. And many other things. Let me have the Vice President It respond, is and we're running out of crazy. time, and we have a lot It more will questions to destroy get our to. country. So let's hear from the Vice President. I have a number more I questions. don't know where he comes from. I don't know where he comes up with these numbers. Wait. $100 trillion. Give me a break. This is planned and endorsed by every major environmental group and every labor group. Labor, because they know the future lies. Future lies us being able to breathe, and they know there are good jobs in getting us there. And by the way, the fastest growing industry in America is solar energy and wind. He thinks wind causes cancer, windmills. It's the fastest growing jobs, and they pay good prevailing wages, $45, $50 an hour. We can grow and we can be cleaner if we go the route I'm proposing. President Trump, Excuse me. please We are respond, and then I have some We are follow-up. energy independent for the first time. We don't need all of these countries that we had to fight war over because we needed their energy. We are energy independent. I know more about wind than you do. It's extremely expensive, kills all the birds, it's very intermittent, got a lot of problems, and they happen to make the windmills in both Germany and China. And the fumes coming up, if you're a believer in carbon emission, the fumes coming up to make these massive windmills is more than anything that we're talking about with natural gas, which is very clean. One other thing. If I may, Solar. scientists said that. I love solar, but solar doesn't quite have it yet. It's not powerful yet to really run our big, beautiful factories that we need to compete with the world. So False. it's all a pipe dream. But you know what we'll do? We're going to have the greatest economy in the world. But if you want to kill the economy, get rid of your oil industry. And what about fracking? All right, Now let we have to ask me them about allow fracking. Vice President I Biden to have respond. never said I oppose fracking. You said it on tape. I did show the tape. Put it on your I'll website. put it on. Put it on the website. The fact of the matter is, Sure, he's but- flat lying. Would you rule out banning fracking? I do rule out banning fracking because the answer we need other industries. to Ông Joe Biden, ông nói là ông không cho fracking. Bây giờ ông nói là ông không nói, cái đó là cái lời ông nói xạo thật là dữ. What I will do with fracking over time is make sure that we can capture the emissions from the fracking, capture the emissions from gas. We can do that, and we can do that by investing money and doing it. It's a transition to that. I have one more question in this pod, and then Excuse we me, have. he was against fracking. He said it. I will show that to you tomorrow. I Good. am against fracking. Until he got the nomination, went to Pennsylvania, then he said, but you know what, Pennsylvania? He'll be against it very soon because his party is totally against it. Fracking on federal land, I said. No fracking You and said- no oil on federal Let land. me ask this I final did. question in this section, and then I want to move on to our final section. President Trump, people of color are much more likely to live near oil refineries and chemical plants. In Texas, there are families who worry the plants near them are making them sick. Your administration has rolled back regulations on these kinds of facilities. Why should these families give you another 4 years in office? The families that we're talking about are employed heavily and they're making a lot of money, more money than they've ever made. If you look at the kind of numbers that we produce for Hispanic, or Black, or Asian, it's 9 times greater the percentage gain than it was in 3 years. Than it was Cái câu under 8 years of the 2 of them, to put it nicely. 9 times more. Now, somebody lives, I have not heard the numbers or the statistics that you're saying, but they're making a tremendous amount of money economically. We saved it. And I saved it again a number of months ago when oil was crashing because of the pandemic. We saved it. We got, say what you want about relationship, we got Saudi Arabia, Mexico, and Russia to cut back, way back. We saved our oil industry, and now it's very vibrant again. All And right. everybody has very inexpensive gasoline. Remember Vice that. President Biden, your response, and then we're going to have a final question for both of you. My response is that those people live on what they call fence lines. He doesn't understand this. They live near chemical plants that, in fact, pollute. Chemical plants and oil plants and refineries that pollute. I used to live near that when I was growing up in Claremont. Cái câu hỏi là
là nếu mà những người mà da màu họ có cái cuộc sống mà nghèo đói, làm thế nào là họ có thể bầu lại cho ông Tổng thống Trump. Thường Tổng thống nói rằng thì trong 4 năm của ông giúp mấy người đó có công ăn việc làm, và cái tiền mỗi năm của họ tăng lên gấp 9 lần so với ông Barack Obama. Okay, I have one final Would he question. close It down the falls- oil industry? It falls. Would you close It down the falls- oil By the way, I industry? would transition from the oil industry, yes. Oh, I would that's a big transition. statement. It is a big statement That's a big because statement. I would stop Why would you do that? because the oil industry pollutes significantly. I see. Here's the deal, but That's you a can't big do that. statement. Well, if you let me finish the statement, because it has to be replaced by renewable energy over time, and I'd stop giving to the oil industry. I'd stop giving them federal subsidies. You won't give federal subsidies to the gas, to solar and wind. Yeah. Why are we giving it to the oil industry? We actually do All right. to solar and wind. We And have that's one maybe the final biggest question. statement in terms of business. That's the biggest statement. Okay. Because We have basically one what he's final saying question, is he is Mr. going to President. destroy the oil industry. Will you remember that, Texas? Will you Okay. remember that, Pennsylvania, Oklahoma? Vice President Biden, let me give you 10 seconds to respond, and then I have to get to the final question. Vice President. It takes everything out of context, but the point is, look, we have to move toward a net zero emissions. The first place to do that by the year 2035 is in energy production, by 2050 totally. All right. One Is he gonna final get question. China to do it? No, we're finished with Is this. he We going have to to get move on China to to our do it? final question. We No, have to I'm move going on to to our rejoin final Paris question. Accord and make China abide by what they agreed to. All right, One this question, is about second, no. leadership, gentlemen. And this first question does go to you, President Trump. Imagine this is your inauguration day. What will you say in your address to Americans who did not vote for you? We'll each have 1 minute, starting with you, Mr. We have to make a country totally successful as it was prior to the plague coming in from China. Now we're rebuilding it and we're doing record numbers, 11.4 million jobs in a short period of time, etc. But I will tell you, go back. Before the plague came in, just before, I was getting calls from people that were not normally people that would call me. They wanted to get together. We had the best black unemployment numbers in the history of our country. Hispanic, women, Asian, people with diplomas, with no diplomas, MIT graduates, #1 in the class. Everybody had the best numbers. And you know what? The other side wanted to get together. They wanted to unify. Success is going to bring us together. We are on the road to success. But I'm cutting taxes, and he wants to raise everybody's taxes, and he wants to put new regulations on everything. He will kill it. If he gets in, you will have a depression the likes of which you've never seen. Your 401ks will go to hell, and it will be a very, very sad day for this country. All right. Vice President Biden, same question to you. What will you say during your inaugural address to Americans who did not vote for you? I will say, I'm an American president. I represent all of you, whether you voted for me or against me. And I'm going to make sure that you're represented. I'm going to give you hope. We're going to move. We're going to choose science over fiction. We're going to choose hope over fear. We're going to choose to move forward because we have enormous opportunities to make things better. We can grow this economy. We can deal with systemic racism. And at the same time, we can make sure that our economy is being run and moved and motivated by clean energy, creating millions of new jobs. And that's the fact. That's what we're going to do. And I'm going to say, as I said at the beginning, what is on the ballot here is the character of this country. Decency, honor, respect, treating people with dignity, making sure that everyone has an even chance. And I'm going to make sure you get that. You haven't been getting it the last 4 years. All right. I want to thank you both for a very robust hour and a half, a fantastic debate. Really appreciate it. President Trump, former Vice President Joe Biden, thank you to Belmont University for hosting us tonight. And most importantly, thank you to those watching tonight. Election Day is November 3rd. Don't Cái cuộc tranh luận đã hết rồi thì cái câu cuối là cái cô moderator cổ mới hỏi nếu mà ông lại trở thành ngày tổng thống lần nữa vào cái ngày nhận chức thì ông nói cái gì. Ông Tổng Trump ông nói là gì thì những cái thành công ông 4 năm vừa qua tất nhiên là ông làm cho người dân da đen
có công ăn việc làm, dễ dàng có công ăn việc làm, và công ăn việc làm của người Mỹ rất là thành công. Ông sẽ build cái nền kinh tế lại giống như trước khi nó dịch, và một cái sự thành công thì nó sẽ đem cái sự hòa bình tới cho cả nước. Tại vì khi mà một người lãnh đạo họ làm một cái việc gì thành công thì tất cả mọi người sẽ chung sức với nhau và sẽ đi xuống một con đường xây dựng cái nước Mỹ thật tốt đẹp. Thì cái đó là cái tóm tắt của ông tổng thống. Còn ông Joe Biden thì ông nói ông là người tổng thống, thì ông là tổng thống cho tất cả mọi dân. Ông sẽ tạo ra cơ hội cho đủ mọi người, và mọi người có một cái cơ hội giống nhau, và ông sẽ ngăn chặn cái lạm quyền của cái thể chế. Và ông nói 4 năm vừa rồi là nước Mỹ đối với người dân không công bằng, cho nên ông phải làm công bằng hơn. Cái đó là cái tóm tắt của cái câu trả lời của hai người. Thì cái đó là kết thúc cái tranh luận của ông tổng thống Trump và ông Joe Biden. Quý vị biết có cái đoạn giữa chừng Quốc Việt hăng say với Quốc Việt không có thời gian dịch, nhưng mà Quốc Việt muốn cho quý vị xem để cho quý vị thấy cái cuộc tranh luận giữa phó tổng thống và ông tổng thống Trump như thế nào.